Chào mừng quý vị đã cùng quay trở lại với quê hương Home Shopping và đặc biệt với khung giờ vàng hàng hiệu. Đúng rồi. Để có cơ hội mang về những sản phẩm là hàng hiệu nhưng mức giá cực kỳ phải chăng. Và ngày hôm nay trong khung giờ này sẽ là thương hiệu Perfect giúp cho chị em phụ nữ và đặc biệt là cánh mày râu tự tin hơn để chúng ta thao tác lắp đặt sửa chữa lại nhiều vật dụng trong nhà của mình mà không phải tốn quá nhiều thời gian, quá nhiều công sức để phải thuê thợ tới nhà để sửa chữa nữa. Đúng rồi. Đó chính là bộ dụng cụ máy khoan đa năng của thương hiệu Perfect. Thưa quý vị, và với bộ dụng cụ máy khoan đa năng đến từ thương hiệu Perfect này, Phụng tin chắc rằng nó trở thành một bộ dụng cụ rất cần thiết cho mỗi gia đình và ngay cả các chị em phụ nữ cũng như là các quý ông chúng ta cũng có thể sử dụng một cách dễ dàng quý vị nha. Hôm nay chúng tôi đem đến cho quý vị một mức giá siêu tiết kiệm dành cho gia đình của chúng ta. Nếu như đầu tư với mức giá chính hãng sẽ lên tới là 799.000 đồng. Hôm nay mua sắm cùng với quê hương Home Shopping, quý vị sẽ được giảm giá trực tiếp 200.000 đồng. Thành ra số tiền chúng ta đầu tư còn lại chỉ là 599.000 đồng mà thôi. Chưa dừng lại ở đó, hôm nay quý vị còn có thêm quà tặng. Quà tặng đầu tiên đó chính là 2 chiếc mắt kính bảo hộ quý vị nha. Và tiếp theo, quý vị chúng ta còn có thêm quà tặng đó chính là một chiếc súng bắn keo. Có thể nói từ sản phẩm chính cho tới quà tặng là vô cùng cần thiết đối với chúng ta, đúng không Hiếu? Nhưng mà quan trọng là nó sẽ rất chất lượng quý vị nha. Và đặc biệt là sản phẩm chính của chúng ta thưa quý vị bảo hành lên tới là 24 tháng. Và đặc biệt là chế độ bảo hiểm về trách nhiệm dành cho thương hiệu Perfect thưa quý vị lên tới là 2 tỷ đồng. Như vậy thì với những điều mà chúng tôi vừa chia sẻ thì hãy hoàn toàn yên tâm về chất lượng của bộ sản phẩm ngày hôm nay. Còn bây giờ hãy cùng tranh thủ đặt hàng theo những cách thức rất quen thuộc thưa quý vị. Cách thức thứ nhất đó chính là gọi điện thoại về tổng đài 1900 636 634. Cách thức thứ hai đó chính là truy cập vào website www.quehương-shop.vn. Và quý vị chỉ cần đặt hàng thôi, chúng tôi sẽ giao hàng về tận nơi hoàn toàn miễn phí 63 tỉnh thành trên toàn quốc. Và yên tâm rằng với bộ sản phẩm này quý vị chắc chắn sẽ hài lòng với nó. Bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect, hộp đựng ngăn nắp gồm 112 chi tiết, một máy khoan cầm tay, 5 mũi khoan sắt, 5 mũi khoan tường, 5 mũi khoan gỗ, thước dây 2 m, mỏ lết, búa, kềm, tua vít, 12 đầu vít, dao rọc giấy, bộ 9 lục giác, bộ 69 vít và tách kê, sửa ngay giúp bạn thao tác nhanh chóng mỗi khi cần. Máy khoan cầm tay Perfect nhãn hiệu Mỹ, công suất lớn 550W với motor mạnh mẽ, kích thước nhỏ gọn, tay cầm chắc chắn, điều chỉnh được tốc độ và có thể khoan đảo chiều, khoan được trên nhiều bề mặt, gỗ, tường gạch, sắt, kim loại, tháo lắp nhanh chóng, cất giữ gọn gàng, thao tác nhanh gọn, an toàn khi sử dụng. Phụ nữ có thể sử dụng dễ dàng, sản phẩm tiện ích mang tính ứng dụng cao. Chọn bộ nhiều chi tiết đa năng và tiện dụng, không cần loay hoay tìm kiếm vật dụng khi cần, không cần tốn tiền nhờ thợ tới sửa chữa, không lo thất lạc dụng cụ với hộp đựng ngăn nắp. Sản phẩm tiện dụng giúp cho nhà bạn luôn ngăn nắp gọn gàng. Giờ vàng hàng hiệu, bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect nhãn hiệu đến từ Mỹ, giá nhà cung cấp 799.000 đồng, giảm ngay 200.000 đồng, giá chỉ còn 599.000 đồng. Tặng thêm một súng bắn keo, 2 mắt kính bảo hộ, chế độ bảo hành đặc biệt, bảo hành chính hãng 24 tháng. Số lượng quà tặng có hạn, nhanh tay sở hữu. Chắc chắn là quý vị sẽ đồng ý với Hiếu và Phụng rất nhiều rằng là trong cuộc sống hàng ngày sẽ đôi khi chúng ta có nhu cầu là sửa chữa lại nhiều vật dụng trong nhà của chúng ta lắm. Ví dụ như là những cái chân ghế, chân bàn nó đã bắt đầu bị sụp xịt, hoặc là treo lại cái bằng khen cho con của mình, hay hoặc là cửa tủ. Đúng rồi, đóng lại cửa tủ. Nhưng mà mình tìm hoài không ra cái máy khoan, tìm hoài không ra cái búa hoặc là những cái con tắc kê và ốc vít để chúng ta có thể là khoan. Lúc đó thì chúng ta có thể đi tìm ở bên nhà hàng xóm, hoặc là chúng ta lục khắp trong không gian sống của chúng ta mà không tìm ra luôn. Cái cảm giác bực bội và khó chịu vô cùng đúng không nào? Và ngày hôm nay đừng vội bực bội nữa quý vị ơi, chúng tôi cung cấp cho quý vị một giải pháp được rất nhiều người yêu thích, đó chính là một bộ dụng cụ máy khoan đa năng của thương hiệu Perfect. Cái điều mà chúng tôi muốn nói ở đây đó chính là ngoài sản phẩm chính là một cái chiếc máy khoan công suất mạnh mẽ là 550W Hiếu đang cầm trên tay, chúng ta lại có thêm đó chính là 112 chi tiết. Mà những cái chi tiết này á nó bổ trợ cho nhau và quan trọng hơn nó sẽ được cất gọn trong một cái chiếc hộp rất là gọn gàng và ngay ngắn quý vị nha. Đó, quý vị có thể thấy là với tất cả những cái dụng cụ được đặt ở trong một chiếc hộp gọn gàng như thế này thì khi cần dùng quý vị chỉ cần mở ra, mình lấy cái dụng cụ cần thiết ra mình dùng. Khi nào không cần dùng mình cất vào bên trong đây và quý vị có thể để vào một góc nhà hay là chúng ta để ở bên dưới gầm tủ cũng được quý vị nha. Thực sự mà nói, một bộ dụng cụ máy khoan đa năng rất là cần thiết với không gian sống gia đình của chúng ta. Tại vì sao? Quý vị hãy cùng quan sát, nó có rất là nhiều những cái món vật dụng ở đây quý vị nha. Và thực sự mà nói, Phụng thấy là bất kỳ chi tiết nào trong bộ dụng cụ này nó cũng đều cần thiết cả quý vị ạ. Nào là máy khoan nè, rồi chúng ta có luôn cả búa
nè. Rồi bây giờ hãy cùng Hoàng Hiếu chúng ta khám phá chi tiết hơn nữa về bộ dụng cụ máy khoan đa năng của Perfect. Có lẽ nói tới 112 chi tiết, quý vị nói là sao mà nó chứa được hết cái hộp nhỏ xíu như vậy, nhưng không quý vị nha, đó rất là nhiều chi tiết bên trong. Và cụ thể thì chúng tôi đã dán trên một cái chiếc bảng như vậy thôi quý vị. Trọn bộ 112 chi tiết, mình đi từ trên xuống dưới, từ trái sang phải. Đúng ha. Chúng ta sẽ có ngay đó chính là 12 đầu vít với nhiều hình dáng khác nhau. Và 12 đầu vít này mình thoải mái đã kết nối với một cái tuốt nồi vít để biến nó thành một cái tuốt nồi vít đa năng quý vị nha. Thao lắp một cách rất dễ dàng. Chúng ta còn có thêm đó chính là một cái chiếc búa đóng và nhổ đinh rất hiệu quả luôn. Rồi mình còn có thêm đó chính là một cái chiếc mỏ lết hay còn gọi là cờ lê chìa khóa đó quý vị. Đó, có thể là vặn xoắn này để chúng ta tăng hoặc là giảm mở những cái đầu ốc với nhiều kích cỡ hình dạng khác nhau. Quá tuyệt vời. Mình lại có thêm đó chính là những cái mũi khoan. Ở đây thì Hiếu có đó chính là 5 mũi khoan tường nè, 5 mũi khoan gỗ, có thêm đó chính là 5 mũi khoan sắt nữa, rất là tiện lợi cho nhu cầu của chúng ta. Mình lại còn có thêm đó chính là những cái phần lục giác với nhiều kích cỡ hình dáng khác nhau. Ở đây lên tới là 9 lục giác quý vị ơi. Rồi, mình có đây đó chính là một cái chiếc kìm để mình có thể là cắt hoặc là tuốt dây điện một cách rất hiệu quả luôn. Có thêm một cái con dao rọc giấy ở đây. Rồi chúng ta lại có thêm đó chính là một cái cây thước với thước dây với độ dài lên tới là 2 mét. Và cuối cùng đó chính là rất là nhiều những cái tắc kê và cũng như là ốc vít để phục vụ cho nhu cầu mà chúng ta kết nối hoặc là khoan tường, và chúng ta có thể là bắt vít để có thể là treo tranh nè, hoặc là treo đồng hồ, rất là hiệu quả quý vị nha. Đó, quý vị có thể thấy cả một bộ dụng cụ ở bên trong đó bao gồm tới là 112 những cái vật dụng khác nhau, và tất cả đều là những cái vật dụng rất là cần thiết để mình có thể phục vụ cho nhu cầu cuộc sống gia đình của mình. Và đáng chú ý nhất đó chính là chiếc máy khoan mà Phục đang cầm trên tay ở đây quý vị nha. Đó, quan sát mà xem máy khoan này được thiết kế rất là gọn gàng và phần tay cầm rất là chắc chắn, nên khi mà quý vị thao tác nó cũng vô cùng dễ dàng quý vị nha. Đó, các chị em phụ nữ, các chị em nội trợ ở nhà, giờ đây chúng ta cũng có thể tự tin nè, mình khoan tường nè, mình bắt vít cũng đều được, hay là treo một cái tấm tranh, treo cái tấm bằng khen của con mình lên quý vị ơi. Rồi bên trên cái phần tay cầm được thiết kế thêm một cái nút bấm với chế độ đó chính là khoan rảnh tay, để giúp cho khi mà chúng ta khoan sẽ không còn tình trạng bị mỏi tay nữa. Rồi quý vị còn có thể điều chỉnh khoan đảo chiều hoặc là khoan xuôi chiều tùy vào cái nhu cầu sử dụng của mình quý vị nha. Bên trên thân của chiếc máy khoan này còn có thêm những cái nút điều chỉnh chế độ khoan. Ngoài ra quý vị còn có thể thay thế mũi khoan tùy vào từng chất liệu mà chúng ta cần sử dụng. Vâng, tổng kết lại thì chúng ta sẽ có ngay một cái chiếc máy khoan đa năng thôi quý vị, vừa khoan tường được, vừa khoan động lực được, và với 112 chi tiết hỗ trợ kèm theo thì thoải mái để phục vụ cho nhu cầu là sửa chữa kết nối, tạo được nhiều mũi khoan trong nhà của chúng ta từ mọi chất liệu quý vị nha, gỗ, bê tông, tường, gạch, sắt thép đều hoàn toàn thoải mái. Và quan trọng là đang cùng đến với giờ vàng hàng hiệu thưa quý vị. Bộ sản phẩm chất lượng và đa năng này chỉ còn lại là 599.000 đồng mà thôi, mà lại có thêm 3 món quà tặng rất thiết thực, rất hữu ích quý vị ơi. Thứ nhất, quý vị sở hữu một bộ dụng cụ máy khoan Perfect, ở trong đó có đầy đủ những cái vật dụng mình cần thiết để quý vị có thể sửa chữa những cái vật dụng trong không gian sống gia đình của mình. Và ngoài ra quý vị còn được tặng thêm đó chính là một súng bắn keo nè, thêm 2 chiếc kính bảo hộ. Nhanh tay đưa ra quyết định và đặt hàng thật là nhanh. Thứ nhất, quý vị gọi điện thoại về tổng đài 1900 636 634. Thứ hai, quý vị có thể truy cập vào website www.quehương-shop.vn và hãy cùng đặt hàng với chúng tôi để có thể hưởng được tất cả những ưu đãi mà chúng tôi đang áp dụng ngay trong khung giờ này quý vị nhé. Đây là những hình ảnh vô cùng quen thuộc đúng không thưa quý vị? Chắc hẳn là ai cũng từng rơi vào trường hợp tự nhiên một ngày đẹp trời, cái bàn cái tủ trong nhà mình bị hư, hay cuối học kỳ con mình nhận được bằng khen cần được treo lên tường. Lúc đó chúng ta lại loay hoay tìm ra những từng dụng cụ nè, từ cái tua vít đến con đinh ốc. Quan trọng hơn là một cái chiếc máy khoan nhưng không có. Lúc đó thì chúng ta phải chạy đi mượn người này, mượn người kia. Và nhiều quý vị cũng nói là nhà tôi có trang bị rồi, nhưng mà hay để mỗi thứ một nơi, không gọn gàng, không ngăn nắp. Mỗi lần muốn tìm một thứ nào đó là mất rất nhiều thời gian. Chính vì vậy, sản phẩm hôm nay chắc chắn sẽ giúp cho quý vị không còn rơi vào hoàn cảnh như trên nữa. Với bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect sẽ vô cùng tiện lợi. Với bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect được thiết kế đựng trong một hộp ngăn nắp và gọn gàng, quý vị có thể cất giữ ở một góc nhà hay dưới gầm tủ. Mỗi khi có nhu cầu sử dụng, chúng ta chỉ việc mang ra và chọn dụng cụ phù hợp. Bên trong hộp được bố trí vô cùng ngăn nắp với rất nhiều các chi tiết, từ máy khoan cầm tay đến tua vít, mỏ lết, kềm, 15 mũi khoan, thước dây, dao rọc giấy. Tất cả đều cần thiết cho mỗi gia đình. Cách sử dụng máy khoan cũng vô cùng đơn giản, chỉ cần lắp mũi khoan vào, cố định thật chặt, điều chỉnh hướng khoan xuôi chiều hoặc là đảo chiều. Sau đó cầm tay thật chắc chắn và giữ phương hướng khoan thẳng đứng. Với công suất vô cùng mạnh mẽ, quý vị có thể khoan trên nhiều bề mặt như tường gạch, sàn gỗ, thậm chí cả sắt và kim loại. Từ đây, việc sửa chữa nhà cửa sẽ trở nên đơn giản và nhanh chóng hơn. Bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect, hộp đựng ngăn nắp gồm 112 chi tiết, một máy khoan cầm tay, 5 mũi khoan sắt, 5 mũi khoan tường, 5 mũi khoan gỗ, thước dây 2 m,
mỏ lết, búa, kềm, tua vít, 12 đầu vít, dao rọc giấy, bộ 9 lục giác, bộ 69 vít và tách kê. Sở hữu ngay giúp bạn thao tác nhanh chóng mỗi khi cần. Máy khoan cầm tay Perfect nhãn hiệu Mỹ, công suất lớn 550W với motor mạnh mẽ, kích thước nhỏ gọn, tay cầm chắc chắn, điều chỉnh được tốc độ và có thể khoan đảo chiều. Khoan được trên nhiều bề mặt, gỗ, tường gạch, sắt, kim loại, tháo lắp nhanh chóng, cất giữ gọn gàng, thao tác nhanh gọn, an toàn khi sử dụng. Phụ nữ có thể sử dụng dễ dàng, sản phẩm tiện ích mang tính ứng dụng cao. Chọn bộ nhiều chi tiết đa năng và tiện dụng, không cần loay hoay tìm kiếm vật dụng khi cần, không cần tốn tiền nhờ thợ tới sửa chữa, không lo thất lạc dụng cụ với hộp đựng ngăn nắp. Sản phẩm tiện dụng giúp cho nhà bạn luôn ngăn nắp, gọn gàng. Giờ vàng hàng hiệu, bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect, nhãn hiệu đến từ Mỹ, giá nhà cung cấp 799.000 đồng, giảm ngay 200.000 đồng, giá chỉ còn 599.000 đồng. Tặng thêm một súng bắn keo, 2 mắt kính bảo hộ, chế độ bảo hành đặc biệt, bảo hành chính hãng 24 tháng. Số lượng quà tặng có hạn, nhanh tay sở hữu. Ưu đãi của giờ vàng hàng hiệu ngày hôm nay dành cho thương hiệu Perfect đó chính là 3 món quà tặng kèm theo, mà trong đó sẽ có ngay đó chính là 2 chiếc mắt kính bảo hộ. Nhiệm vụ của nó sẽ là bảo vệ tốt hơn cho đôi mắt mỗi khi mà chúng ta khoan hoặc là sử dụng những cái chất liệu khác nhau mà không lo tình trạng là những cái phần bụi nè nó bay vào mắt của chúng ta. Rồi bây giờ hãy cùng nhau nói nhiều hơn về ngôi sao chính của bộ sản phẩm, đó chính là một cái chiếc máy khoan. Đây, cái cảm giác đầu tiên mà Hiếu cầm trên tay đó chính là gọn, nhẹ. Rồi tiếp theo thì cái công suất của nó rất là mạnh mẽ, lên tới là 550W quý vị nha. Và đây là một sự kết hợp tuyệt vời giữa một máy khoan động lực và một máy khoan nhồi. Chúng ta có thể là chuyển sang chế độ là khoan nhồi để khoan trên những cái bề mặt là tường nè, hoặc bê tông nè, hoặc gạch nè, hoặc là chúng ta dễ dàng đẩy ngược nó trở lại để mà chúng ta khoan trên bề mặt là gỗ hoặc là kim loại. Thưa quý vị, đây là khoan đa năng và số vòng tua của nó đạt lên tới là 3.000 vòng trên mỗi phút, nên là nó sẽ đảm bảo cái tốc độ khoan nhất định rất nhanh. Lại có thêm một cái cân bằng thủy ở đây nữa để giúp cho những cái mũi khoan của chúng ta nó vuông góc hơn, nó đẹp mắt hơn và nó chuẩn xác hơn rất nhiều. Bên trên đó thì chúng ta lại còn có thêm cái khả năng là đảo chiều nè, trái hoặc phải để chúng ta có thể là khoan hoặc là mở cái mũi khoan ra rất là hiệu quả. Bên lại còn có thêm cái chế độ là tăng hoặc là giảm tốc độ phù hợp với cái nhu cầu sử dụng của nhiều người. Lại có thêm một cái chế độ khoan rảnh tay nữa để nhẹ nhàng hơn trong thao tác khoan thường xuyên những vật quá cứng, thì chế độ khoan này sẽ rất hiệu quả, nhất là với chị em phụ nữ thưa quý vị. Còn bây giờ hãy cùng nhau đến với khả năng khoan của nó. Hiếu đã lắp ngay đó chính là một cái mũi khoan kim loại, và trước khi mà thực hiện những cái mũi khoan đầu tiên trên chất liệu kim loại thì quý vị hãy giúp Hiếu làm 2 động tác, đó chính là chúng ta hãy chọn chế độ khoan mong muốn. Đầu tiên sẽ là chất liệu kim loại, nên là Hiếu sẽ chỉnh nó sang là chế độ khoan động lực quý vị nha. Nhẹ nhàng đẩy cái phần lẫy ngược trở lại. Rồi tiếp theo chúng ta kiểm tra xem là cái chiều mũi khoan nó đã đúng hay chưa. Đây, bây giờ Hiếu sẽ cùng nhau kiểm tra nha. Đây, đẩy nó ngược lại. Rồi, và bây giờ chiều mũi khoan đã đúng rồi. Bây giờ bắt tay cùng nhau thực hiện những mũi khoan nào. Đây, một cái thanh nhôm khá là dày quý vị nha. Nhẹ nhàng để nó vào vị trí chúng ta mong muốn và đây, rất ngọt ngào. Và ở đây nữa ạ. Wow. Chưa đầy 5 giây đã có ngay 2 mũi khoan rất gọn gàng và rất đẹp mắt thưa quý vị. Chứng minh thứ nhất là cái phần mũi khoan có một cái độ sắc bén nhất định. Thứ hai là công suất 550W, đủ khả năng để xuyên thấu được một cái lớp chất liệu khá là dày, đó chính là những miếng nhôm như thế này thưa quý vị. Hiếu là một quý ông thì chúng ta làm những cái thao tác nó đơn giản rồi, nhưng với các chị em phụ nữ trong gia đình của mình thì như thế nào đây? Thì Phụng thấy là với bộ dụng cụ đa năng này chúng ta sẽ rất là tự tin. Hãy cùng xem Phụng sẽ khoan trên bề mặt của gỗ nó đơn giản như thế nào quý vị nha. Rất đẹp mắt thưa quý vị. Đúng rồi. Quý vị ạ. Wow. Đó, quý vị có thể thấy không ạ? Rất là dễ dàng để chúng ta khoan được những cái mũi khoan ở trên bề mặt của gỗ như thế. Và ngoài kim loại nè, ngoài gỗ ra thì còn những bề mặt nào nữa Hiếu? Vâng ạ, chúng ta vẫn còn bề mặt là bê tông hoặc là gạch đúng không nào? Thì bây giờ bên cạnh Phụng là Hiếu thấy có cục gạch rồi. Hiếu đã thay cho Phụng một cái mũi khoan gạch trong bộ sản phẩm của chúng ta. Và bây giờ mời Phụng thử cái độ sắc bén cũng như là cái sức mạnh của máy khoan nha. Bây giờ Phụng sẽ thử để cho quý vị có thể thấy được rằng các chị em phụ nữ của mình cũng có thể thao tác được một cách rất là dễ dàng. Wow, một mũi nữa nào. Wow, đó quý vị thấy không ạ? Các chị em phụ nữ của mình giờ đây cũng rất là tự tin khi mà chúng ta sử dụng bộ dụng cụ máy khoan đa năng đến từ thương hiệu Perfect. Vâng ạ, đừng bỏ lỡ cơ hội mua sắm quá tuyệt vời này trong giờ vàng hàng hiệu với chúng tôi quý vị nha. Mức giá giờ đây chỉ còn là 599.000 đồng mà thôi, lại có thêm 3 món quà tặng kèm theo nữa. 2 mắt kính bảo hộ như thế này đây để bảo vệ tốt hơn cho đôi mắt mỗi khi chúng ta thao tác làm việc. Lại có thêm cả là một súng bắn keo để kết nối hiệu quả hơn những cái vật dụng trong chính không gian sống nhà của mình. Và quý vị cũng đừng quên sản phẩm ngày hôm nay cũng rất chất lượng khi chúng tôi tự
tin bảo hành lên tới là 24 tháng và chế độ đó chính là trách nhiệm về bảo hiểm lên tới là 2 tỷ đồng thưa quý vị. Nắm bắt cơ hội đặt hàng thật là nhanh cùng với chúng tôi. Cách thức thứ nhất, gọi điện thoại về tổng đài 1900 636 634. Cách thứ hai, truy cập vào website www.quehương.shop.vn để chúng ta đặt hàng. Và nhớ rằng chúng tôi sẽ giao hàng về tận nơi hoàn toàn miễn phí 63 tỉnh thành trên toàn quốc quý vị nhé. Ngoài máy khoan cầm tay khá hữu ích thì quý vị cũng đừng quên, chúng ta còn có rất nhiều dụng cụ nằm bên trong trọn bộ từ mỏ lết nè, búa, kìm, tua vít, bộ lục giác, thước dây và dao rọc giấy. Và đây đều là những dụng cụ cần thiết mỗi khi chúng ta cần sửa chữa những vật dụng trong nhà khi mà nó bị hư. Sau khi dùng xong thì chúng ta chỉ cần là xếp gọn gàng vào trong chiếc hộp đựng như vậy. Thế là khỏi lo việc để mỗi thứ một nơi, rồi một ngày nọ tìm hoài mà chẳng ra quý vị nha. Bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect. Hộp đựng ngăn nắp gồm 112 chi tiết, một máy khoan cầm tay, 5 mũi khoan sắt, 5 mũi khoan tường, 5 mũi khoan gỗ, thước dây 2 m, mỏ lết, búa, kềm, tua vít, 12 đầu vít, dao rọc giấy, bộ 9 lục giác, bộ 69 vít và tắc kê. Sở hữu ngay giúp bạn thao tác nhanh chóng mỗi khi cần. Máy khoan cầm tay Perfect nhãn hiệu Mỹ, công suất lớn 550W với motor mạnh mẽ, kích thước nhỏ gọn, tay cầm chắc chắn, điều chỉnh được tốc độ và có thể khoan đảo chiều. Khoan được trên nhiều bề mặt, gỗ, tường gạch, sắt, kim loại, tháo lắp nhanh chóng, cất giữ gọn gàng, thao tác nhanh gọn, an toàn khi sử dụng. Phụ nữ có thể sử dụng dễ dàng, sản phẩm tiện ích mang tính ứng dụng cao. Chọn bộ nhiều chi tiết đa năng và tiện dụng, không cần loay hoay tìm kiếm vật dụng khi cần, không cần tốn tiền nhờ thợ tới sửa chữa, không lo thất lạc dụng cụ với hộp đựng ngăn nắp. Sản phẩm tiện dụng giúp cho nhà bạn luôn ngăn nắp gọn gàng. Giờ vàng hàng hiệu, bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect, nhãn hiệu đến từ Mỹ, giá nhà cung cấp 799.000 đồng, giảm ngay 200.000 đồng, giá chỉ còn 599.000 đồng. Tặng thêm một súng bắn keo, 2 mắt kính bảo hộ, chế độ bảo hành đặc biệt, bảo hành chính hãng 24 tháng. Số lượng quà tặng có hạn, nhanh tay sở hữu. Nhiều người khi nghĩ đến việc khoan cửa, khoan nhà thì đều nghĩ đây là việc của đàn ông. Tuy nhiên, hãy thử tưởng tượng một ngày nào đó khi các quý ông không có mặt ở nhà, đi công tác xa chẳng hạn. Trong nhà có cái đèn hư, có cái đồng hồ cần treo lên. Không lẽ chị em phụ nữ lại phải chờ đợi các ông về để xử lý? Với bộ dụng cụ này, Quê Hương Home Shopping tin chắc rằng các chị em phụ nữ cũng có thể dễ dàng sử dụng. Đặc biệt là máy khoan vô cùng nhỏ gọn và vừa tay. Thao tác sử dụng thì đơn giản, chỉ cần dùng qua một lần là các chị em có thể ranh rọt và thích ngay. Quý vị ơi, quý vị đã đặt hàng hay chưa ạ? Một bộ dụng cụ máy khoan đa năng đến từ thương hiệu Perfect thực sự nó rất cần thiết đối với gia đình của chúng ta. Vậy thì bộ dụng cụ này nó có gọn gàng hay không? Đó là điều mà quý vị quan tâm. Hãy cùng quan sát với chúng tôi ngay ở đây quý vị nha. Nguyên một cái hộp dụng cụ bên trong sẽ bao gồm tổng cộng là 112 món. Và chúng tôi đựng tất cả ở bên trong cái hộp này. Rất là gọn gàng đúng không ạ? Quý vị có thể để vào trong một góc nhà, để vào trong một cái tủ chứa đồ vật dụng của mình. Và khi mà quý vị mở ra, quý vị sẽ thấy là nó có nguyên một cái hộp đầy đủ tổng cộng tới 112 món, từ khoan nè cho tới búa nè, cho tới vít nè, cho tới kềm, cho tới mỏ lết và cả những cái con vít nữa. Đôi khi là chúng ta đã khoan được cái lỗ khoan rồi, nhưng mà tìm cái tắc kê, tìm cái con vít hoặc là tìm một cái búa để đóng đinh vào tường thì không có, thì cũng phiền phức vô cùng quý vị nha. Nhưng với bộ sản phẩm này thì có đầy đủ, có luôn cả những mũi khoan cho nhu cầu của mình luôn. Và thiết thực hơn thì ở đây Hiếu đã có ngay, đó chính là một cái chiếc mũi khoan để có thể là khoan những cái chất liệu cứng chắc như là sắt hoặc là thép chẳng hạn. Đây, chất liệu kim loại thưa quý vị. Và sau khi mà lắp mũi khoan một cách rất là chắc chắn vào bên trong, cố định lại với một cái chìa khóa nằm ở dưới đây, thì chúng ta sẽ tự tin hơn rằng mũi khoan nó sẽ an toàn vô cùng quý vị nha. Và trước khi bắt đầu khoan thì hai cái động tác vô cùng quen thuộc, Hiếu mong muốn quý vị hãy cùng ghi nhớ. Đó chính là chúng ta hãy chuyển chế độ khoan sang chế độ chúng ta mong muốn. Ở đây là khoan trên chất liệu là kim loại thì quý vị hãy chuyển nó sang chế độ khoan động lực quý vị nha. Rồi sau đó thì hãy tìm hiểu cái chiều mũi khoan chúng ta mong muốn. Đây, kiểm tra một lần nữa. Sau khi chọn chiều mong muốn rồi, kiểm tra mũi khoan đã đúng chiều hay chưa. Rồi, bây giờ Hiếu thấy nó đã đúng chiều rồi. Và bây giờ hãy cùng nhau kiểm tra sức mạnh của chính chiếc máy khoan Perfect ngày hôm nay. Nào, 2, 3. Hãy cùng xem nha. Với máy khoan này thì công suất của nó lên tới là 550W, thành ra rất là mạnh mẽ đúng không quý vị? Cái việc mà chúng ta khoan những cái chất liệu cứng giống như kim loại mà chỉ thực hiện trọn vẹn vậy trong vòng vài giây mà thôi. Rồi khoan thử thêm một lần nữa xem có đúng là như vậy không Hiếu ơi? Wow, quá là tuyệt vời rồi đúng không nào? Đây, rất là đẹp thưa quý vị. 3 mũi đều như một. Và chắc chắn là cái thanh nhôm của chúng ta nó sẽ tăng thêm được tối đa về tính thẩm mỹ quý vị nha. Đây, quá đẹp mắt, không khác gì những người thợ chuyên nghiệp đúng không Phục? Đúng như vậy, với bộ dụng cụ này, bản thân các quý ông đã làm được rồi thì các chị em phụ nữ của chúng ta cũng làm được. Phụng đang sử dụng đó chính là một cái mũi khoan để khoan gỗ quý vị nha. Và Phụng cũng sẽ thử cái chiều mũi khoan xem có đúng giống như là Hiếu chia sẻ hay không. Rồi bây giờ tự tin và khoan ngay bề mặt gỗ cho quý vị cùng xem nè.
Rất là ngọt thưa quý vị. Những lỗ khoan vừa thẩm mỹ mà lại dứt khoát và không phá hỏng về kết cấu của bề mặt gỗ. Đây. Đó, quý vị có thể thấy không ạ? Ngay cả các chị em phụ nữ trong gia đình của mình, chúng ta cũng rất là tự tin mình sử dụng chiếc máy khoan này và khoan được những cái lỗ đúng là rất là đẹp mắt, đúng không Hiếu? Vâng ạ, bộ sản phẩm của chúng ta thì ngoài những mũi khoan chuyên dụng để khoan trên chất liệu là kim loại, chúng ta còn khoan được trên chất liệu là gỗ. Và quan trọng hơn, cái chất liệu quá phổ biến đó chính là tường, gạch hoặc là bê tông, đúng không nào? Ở đây thì Hiếu đã lựa chọn sẵn một cái mũi khoan trên chất liệu là gạch. Và bây giờ sẽ đưa cho Phụng để Phụng mà kiểm tra cái tính hiệu quả cũng như khả năng sắc bén của mũi khoan nha. Bây giờ thì Phụng sẽ thử sử dụng chiếc máy khoan này và khoan trên bề mặt của gạch để quý vị có thể thấy là không chỉ gỗ đâu mà cả gạch Phụng cũng có thể rất là tự tin. Và một lỗ nữa nào. Wow. Rồi, quý vị ơi, quý vị hãy cùng quan sát đi ạ. Không chỉ là gỗ đâu mà ngay trên bề mặt gạch Phụng cũng rất là tự tin có thể khoan được những cái lỗ rất là đẹp như thế này. Và đúng là với những cái lỗ mà mình khoan đẹp như vậy rồi thì cái việc bắt vít nè, hay cái việc mà chúng ta sửa chữa những cái vật dụng nó trở nên quá là đơn giản. Nếu như một ngày nào đó mà những cái vật dụng trong không gian sống gia đình của mình mà bị hư đó thì không cần các quý ông phải về nhà đâu mà các chị em phụ nữ chúng ta cũng có thể tự tin làm được. Vâng ạ, tự tin và cái cảm giác mà khi chúng ta thao tác nó cũng thấy an tâm hơn rất nhiều. Đúng bởi rồi. Vì chính đôi mắt của mình cũng được bảo vệ bởi một cái món quà tặng kèm theo rất là thiết thực và hữu ích, đúng không nào? Đó chính là 2 chiếc mắt kính bảo hộ để bảo vệ tốt hơn cho đôi mắt của mình. Đúng rồi. Và bên cạnh đó mình còn có thêm một cái món quà tặng nữa, đó chính là một cái chiếc súng bắn keo. Và đừng quên một cái mức giảm giá lên tới là 200.000 đồng. Bộ sản phẩm từ 799.000 đồng bây giờ chỉ còn là 599.000 đồng mà thôi. Mang về đó chính là một bộ dụng cụ thương hiệu của Mỹ. Hãy hoàn toàn yên tâm về chất lượng bởi vì nó được bảo hành lên tới là 24 tháng. Và cũng đừng quên cái mức bảo hiểm trách nhiệm cho sản phẩm của chúng ta lên tới là 2 tỷ đồng thưa quý vị. Đó, quý vị có thể thấy rất là nhiều những ưu đãi, rất là nhiều những cái điều mà chúng tôi cam kết với tất cả quý vị bởi vì chúng tôi tự tin vào chất lượng của bộ dụng cụ máy khoan đa năng đến từ thương hiệu Perfect. Còn chần chờ gì nữa đặt hàng ngay cùng với chúng tôi. Nhấc điện thoại lên gọi ngay về tổng đài 1900 636 634 hoặc là truy cập vào website www.quehương-shop.vn để đặt hàng. Chúng tôi sẽ giao hàng về tận nơi hoàn toàn miễn phí 63 tỉnh thành trên toàn quốc dành cho gia đình của mình. Bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect, hộp đựng ngăn nắp gồm 112 chi tiết, một máy khoan cầm tay, 5 mũi khoan sắt, 5 mũi khoan tường, 5 mũi khoan gỗ, thước dây 2 m, mỏ lết, búa, kềm, tua vít, 12 đầu vít, dao rọc giấy, bộ 9 lục giác, bộ 69 vít và tách kê. Sở hữu ngay giúp bạn thao tác nhanh chóng mỗi khi cần. Máy khoan cầm tay Perfect nhãn hiệu Mỹ, công suất lớn 550W với motor mạnh mẽ, kích thước nhỏ gọn, tay cầm chắc chắn, điều chỉnh được tốc độ và có thể khoan đảo chiều, khoan được trên nhiều bề mặt, gỗ, tường gạch, sắt, kim loại, tháo lắp nhanh chóng, cất giữ gọn gàng, thao tác nhanh gọn, an toàn khi sử dụng. Phụ nữ có thể sử dụng dễ dàng, sản phẩm tiện ích mang tính ứng dụng cao. Chọn bộ nhiều chi tiết đa năng và tiện dụng, không cần loay hoay tìm kiếm vật dụng khi cần, không cần tốn tiền nhờ thợ tới sửa chữa, không lo thất lạc dụng cụ với hộp đựng ngăn nắp. Sản phẩm tiện dụng giúp cho nhà bạn luôn ngăn nắp, gọn gàng. Giờ vàng hàng hiệu, bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect nhãn hiệu đến từ Mỹ, giá nhà cung cấp 799.000 đồng, giảm ngay 200.000 đồng, giá chỉ còn 599.000 đồng. Tặng thêm một súng bắn keo, 2 mắt kính bảo hộ, chế độ bảo hành đặc biệt, bảo hành chính hãng 24 tháng. Số lượng quà tặng có hạn, nhanh tay sở hữu. Với bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect được thiết kế đựng trong một hộp ngăn nắp và gọn gàng, quý vị có thể cất giữ ở một góc nhà hay dưới gầm tủ. Mỗi khi có nhu cầu sử dụng, chúng ta chỉ việc mang ra và chọn dụng cụ phù hợp. Bên trong hộp được bố trí vô cùng ngăn nắp với rất nhiều các chi tiết, từ máy khoan cầm tay đến tua vít, mỏ lết, kềm, 15 mũi khoan, thước dây, dao rọc giấy. Tất cả đều cần thiết cho mỗi gia đình. Cách sử dụng máy khoan cũng vô cùng đơn giản, chỉ cần lắp mũi khoan vào, cố định thật chặt, điều chỉnh hướng khoan xuôi chiều hoặc là đảo chiều. Sau đó cầm tay thật chắc chắn và giữ phương hướng khoan thẳng đứng. Với công suất vô cùng mạnh mẽ, quý vị có thể khoan trên nhiều bề mặt như tường gạch, sàn gỗ, thậm chí cả sắt và kim loại. Từ đây, việc sửa chữa nhà cửa sẽ trở nên đơn giản và nhanh chóng hơn. Giờ vàng hàng hiệu đã trôi về những giây phút cuối cùng rồi quý vị ơi. Bây giờ còn chần chừ đắn đo thì cơ hội sở hữu ngay một cái bộ máy khoan quá tuyệt vời này sẽ vụt đi mất quý vị nha. Tại sao phải sở hữu ngay ạ? Thứ nhất, Hiếu thấy rằng là cái sự đa năng của nó thưa quý vị. Cùng một cái chiếc máy khoan thôi mà công suất lên tới là 550W, 3.000 vòng tua. Rồi bên cạnh đó chúng ta lại có thêm 112 chi tiết khác nhau nữa, hỗ trợ tối đa cho nhu cầu sửa chữa kết nối các vật dụng trong nhà của mình. Và tất cả chi tiết này được gói gọn trong một chiếc vali gọn gàng, ngay ngắn cũng rất
rất là chuyên nghiệp quý vị nha. Thứ hai đó chính là một cái chất lượng thưa quý vị. Chất lượng perfect, thương hiệu của Mỹ, hãy hoàn toàn yên tâm về chất lượng. Và quan trọng hơn là chúng ta lại có bảo hiểm và bảo hành nữa đúng không Phụng? Đúng rồi quý vị nha, chúng ta sẽ có chế độ bảo hành lên tới là 24 tháng và bảo hiểm trách nhiệm về thương hiệu sản phẩm lên tới là 2 tỷ đồng. Và đúng là với những cái sản phẩm mà chúng tôi tự tin vào chất lượng thì mới dám đem đến cho quý vị những cam kết như vậy mà thôi. Đúng rồi. Và ngày hôm nay quý vị đầu tư cùng với Quê Hương Home Shopping, quý vị còn có thêm những ưu đãi rất là đặc biệt. Thứ nhất, quý vị sẽ được giảm giá trực tiếp 200.000 đồng so với mức giá chính hãng là 799.000 đồng. Thì bây giờ mình tiết kiệm 200 chỉ còn lại là 599.000 đồng mà thôi. Thứ hai, đó chính là quý vị sẽ có 3 món quà tặng về cho gia đình của mình, một súng bắn keo và thêm 2 chiếc kính bảo hộ nữa để giúp cho việc mà chúng ta sửa chữa những cái vật dụng trong không gian sống gia đình của mình khi mà sử dụng bộ dụng cụ này sẽ trở nên an toàn hơn rất là nhiều. Hãy nắm bắt cơ hội này mua sắm thật là nhanh quý vị nha. Không còn nhiều thời gian để quý vị chần chờ nữa đâu ạ. Tổng đài 1900 636 634 hoặc là quý vị có thể truy cập vào website www.quehương.shop.vn quý vị nha. Và nhớ rằng khi đặt hàng cùng với Quê Hương Home Shopping, chúng tôi sẽ giao hàng hoàn toàn miễn phí 63 tỉnh thành trên toàn quốc dành cho gia đình của mình. Và bây giờ xin mời đặt hàng cùng với Quê Hương Home Shopping. Bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect, hộp đựng ngăn nắp gồm 112 chi tiết, một máy khoan cầm tay, 5 mũi khoan sắt, 5 mũi khoan tường, 5 mũi khoan gỗ, thước dây 2 m, mỏ lết, búa, kềm, tua vít, 12 đầu vít, dao rọc giấy, bộ 9 lục giác, bộ 69 vít và tách kê. Sở hữu này giúp bạn thao tác nhanh chóng mỗi khi cần. Máy khoan cầm tay Perfect nhãn hiệu Mỹ, công suất lớn 550W với motor mạnh mẽ, kích thước nhỏ gọn, tay cầm chắc chắn, điều chỉnh được tốc độ và có thể khoan đảo chiều, khoan được trên nhiều bề mặt, gỗ, tường gạch, sắt, kim loại, tháo lắp nhanh chóng, cất giữ gọn gàng, thao tác nhanh gọn, an toàn khi sử dụng. Phụ nữ có thể sử dụng dễ dàng, sản phẩm tiện ích mang tính ứng dụng cao. Chọn bộ nhiều chi tiết đa năng và tiện dụng, không cần loay hoay tìm kiếm vật dụng khi cần, không cần tốn tiền nhờ thợ tới sửa chữa, không lo thất lạc dụng cụ với hộp đựng ngăn nắp. Sản phẩm tiện dụng giúp cho nhà bạn luôn ngăn nắp gọn gàng. Giờ vàng hàng hiệu, bộ dụng cụ máy khoan đa năng Perfect nhãn hiệu đến từ Mỹ, giá nhà cung cấp 799.000 đồng, giảm ngay 200.000 đồng, giá chỉ còn 599.000 đồng. Tặng thêm một súng bắn keo, 2 mắt kính bảo hộ, chế độ bảo hành đặc biệt, bảo hành chính hãng 24 tháng. Số lượng quà tặng có hạn, nhanh tay sở hữu. Ngoài máy khoan cầm tay khá hữu ích thì quý vị cũng đừng quên, chúng ta còn có rất nhiều dụng cụ nằm bên trong trọn bộ từ mỏ lết nè, búa, kìm, tua vít, bộ lục giác, thước dây và dao rọc giấy. Và đây đều là những dụng cụ cần thiết mỗi khi chúng ta cần sửa chữa những vật dụng trong nhà khi mà nó bị hư. Sau khi dùng xong thì chúng ta chỉ cần là xếp gọn gàng vào trong chiếc hộp đựng như vậy. Thế là khỏi lo việc, để mỗi thứ một nơi, rồi một ngày nọ tìm hoài mà chẳng ra quý vị nha. Nhiều người khi nghĩ đến việc khoan cửa, khoan nhà thì đều nghĩ đây là việc của đàn ông. Tuy nhiên, hãy thử tưởng tượng một ngày nào đó khi các quý ông không có mặt ở nhà, đi công tác xa chẳng hạn. Trong nhà có cái đèn hư, có cái đồng hồ cần treo lên. Không lẽ chị em phụ nữ lại phải chờ đợi các ông về để xử lý? Với bộ dụng cụ này, Quê Hương Home Shopping tin chắc rằng các chị em phụ nữ cũng có thể dễ dàng sử dụng. Đặc biệt là máy khoan vô cùng nhỏ gọn và vừa tay. Thao tác sử dụng thì đơn giản, chỉ cần dùng qua một lần là các chị em có thể ranh rọt và thích ngay.